Cả nước hơn 16.000 ca Covid-19, Hà Nội tiếp tục dẫn đầu số F0 mới. Ngày 21 tháng 12, 62 tỉnh thành ghi nhận 16.316 ca Covid-19. Hà Nội ngày thứ hai liên tiếp đứng đầu các tỉnh về số F0 mới trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 20 tháng 12 đến 16 giờ ngày 21 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 16.325 ca nhiễm mới, trong đó 9 ca nhập cảnh và 16.316 ca ghi nhận trong nước, tăng 1.350 ca so với ngày trước đó. Tại 62 tỉnh, thành phố, có 11.309 ca cộng đồng. Hà Nội là địa phương ngày thứ hai liên tiếp đứng đầu cả nước số mắc mới trong ngày, với 1.704 ca bệnh. Tiếp đó là các tỉnh Cà Mau, 1.590, Tây Ninh, 939, Thành phố Hồ Chí Minh, 813, Khánh Hòa, 798, Cần Thơ, 797, Đồng Tháp, 788, Bến Tre, 606, Vĩnh Long, 599, Bạc Liêu, 507, Trà Vinh, 485, Bình Định, 429, Tiền Giang, 390, Bà Rịa, Vũng Tàu, 378, Thừa Thiên Huế, 370, Thanh Hóa, 364, Sóc Trăng, 349, Hậu Giang, 325, Đồng Nai, 284, Kiên Giang, 276, Hưng Yên, 259, Lâm Đồng, 254, An Giang, 250, Bình Thuận, 248, Quảng Ngãi, 245, Hải Phòng, 235, Bắc Ninh, 202, Đà Nẵng, 169, Nghệ An, 153, Đắk Lắk, 139, Bình Dương, 134, Quảng Nam, 120, Đắk Nông, 108, Quảng Ninh, 91, Hà Giang, 91, Vĩnh Phúc, 80, Nam Định, 67, Lạng Sơn, 62, Phú Yên, 55, Bình Phước, 52, Long An, 51, Ninh Thuận, 49, Phú Thọ, 45, Hải Dương, 41, Thái Bình, 39, Quảng Trị, 37, Hòa Bình, 32, Bắc Giang, 26, Hà Nam, 26, Sơn La, 24, Quảng Bình, 24, Thái Nguyên, 23, Ninh Bình, 17, Hà Tĩnh, 14, Kon Tum, 14, Yên Bái, 12, Gia Lai, 9, Lào Cai, 8, Tuyên Quang, 8, Cao Bằng, 8, Điện Biên, 2, Lai Châu, 2. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Cà Mau tăng 623 ca, Quảng Ngãi tăng 214 ca, Thừa Thiên Huế tăng 156 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.609 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.571.780 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 15.937 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.566.261 ca, trong đó có 1.157.273 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Bắc Kạn, Lai Châu. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 496.183, Bình Dương 289.464, Đồng Nai 95.496, Tây Ninh 65.900, Long An 39.760. Về tình hình điều trị, trong ngày có 50.191 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.160.090 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.740 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.460 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.250 ca, thở máy không xâm lấn 137 ca, thở máy xâm lấn 874 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 20 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 21 tháng 12 ghi nhận 250 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 58, Tây Ninh 31 ca trong 2 ngày, Đồng Nai 20, Tiền Giang 15, Bình Dương 14, Cần Thơ 12, Kiên Giang 11, Sóc Trăng 10, Đồng Tháp 9, Vĩnh Long 9, Hà Nội 8, Bến Tre 8, Bà Rịa, Vũng Tàu 7, Bạc Liêu 6, Bình Thuận 6, Long An 5, Cà Mau 4, Đắk Lắk 3, Trà Vinh 3, Khánh Hòa 3, Lâm Đồng 2, Hậu Giang 2, Quảng Ngãi 1, Bình Định 1, Ninh Thuận 1, Bình Phước 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 244 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 30.041 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm.
Đến nay, Việt Nam xếp thứ 29 phần 234 vùng lãnh thổ về số ca tử vong. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 7 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 20 tháng 12 có 981.748 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 140.438.803 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 76.115.342 liều, tiêm mũi 2 là 62.959.544 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 1.363.917 liều.